Rồi giờ đây nghe Vương hát rồi, hát đừng bắt nó lại quá nha. Okay, he will show the songs. Vô vô nghe. Cơn bão đi qua trời, quán mây tăm, sóng gió lặng yên không còn giận dữ, trả lại sự bình yên cho biển đông xanh. Vẫn xây cho quê hương tươi đẹp lại ngày nào, đồng cảm xót thương những người đáng khổ, hạt gạo nghĩa tình chia sẻ cho nhau. Những gì giúp được ta hãy giúp mau, chỉ xoa dịu những vết thương lòng đang nhức nhối. Thắng quả thiên tai đông ai đừng nói tàn phá quê hương đau khổ đón đường. Very good, very good. Đã cái đúng, đã không có đã, tức quá, lưng ngọt quá ha.